Chào mừng các bạn đã đến với kênh giới thiệu sản phẩm sản xuất khuôn mẫu của công ty cơ khí Tân Cơ. Công ty Tân Cơ nhận thiết kế chế tạo mới các loại khuôn ép nhựa và nhận sửa chữa phục hồi các loại khuôn ép nhựa cũ. Chúng tôi cũng có dịch vụ phay tiện CNC các loại chi tiết cho ngành khuôn mẫu. Hôm nay tôi xin giới thiệu với các bạn hạng mục sửa chữa khuôn co ống nhựa PVC T-114 và T-114 giảm 60. Khuôn cũ sau nhiều năm sử dụng bị hư hỏng xuống cấp, sản phẩm không còn đẹp, bị móp méo, bị ba via mặt phân khuôn, logo bị mờ, lớp mạ chrome bị bong tróc. Công ty Tân Cơ đã nhận sửa chữa phục hồi, hàn đắp, phay lại biên dạng, khắc lại logo, đánh bóng, mạ chrome bề mặt khuôn. Khuôn sau khi sửa chữa đã cho ra sản phẩm đẹp như khuôn mới. Sau đây mời các bạn xem khuôn sau khi sửa chữa. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm tới sản phẩm khuôn ép nhựa của công ty cơ khí Tân Cơ.